Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Phúc PR. Mình xin tự giới thiệu, mình là Phúc. Nếu các bạn thấy kênh của mình hay thì hãy nhấn nút đăng ký để được xem những video mới nhất. Khi thực hiện các dự án trong Android, việc sử dụng và biểu hiện dữ liệu Trinh là rất thường xuyên. Việc nắm bắt và giải quyết vấn đề cơ bản này là hết sức cần thiết. Vì vậy, video này mình sẽ chỉ ra một cách để sử dụng Resource đơn giản hơn để giúp mọi người làm việc chuyên nghiệp và hiệu quả hơn. Đầu tiên là string array. Thay vì lưu các array với kiểu string trong code của bạn, bây giờ bạn có thể dùng string array để lưu các đoạn string đó ngay trong HTML của mình. Việc này có thể giúp bạn kết hợp các định dạng, tạo kiểu cho string. Ví dụ trường hợp bạn có một list view đơn giản mà bạn cần một array string để test thử đoạn code. Thông thường thì bạn sẽ tạo một list array bằng cách dùng for hoặc là add từng dòng, nhưng khi dùng string array thì mọi thứ sẽ trực quan hơn và bạn có thể dễ dàng kiểm soát các đoạn code đó hơn. Sau đây là code truy xuất string array trong Kotlin. Thứ hai là việc string chứa các ký tự đặc biệt. Thì một số ký tự khi khai báo trong string sẽ bị báo lỗi hoặc là không hiển thị đúng trên màn hình, như là dấu nháy đôi, nháy đơn, dấu xuyệt, a cộng, chấm hỏi hoặc là dấu và nhiều khoảng trắng liền kề sẽ bị gộp lại thành một. Để giải quyết vấn đề này, bạn sẽ dùng các cách sau. Một là đặt string trong dấu ngoặc kép. Còn hai là đặt dấu xuyệt trước các ký tự đặc biệt. Ba là dùng code để hiển thị. Trước đây, khi trong chuỗi có một hoặc nhiều biến số, mình hay có cái trò là khai báo nhiều string trước và sau biến số đó, rồi dùng toán tử cộng để nối string lại với nhau. Ví dụ như chuỗi thông báo số lượng like và bình luận của bài viết. Các bạn hãy dừng ngay cái việc nối chuỗi bằng toán tử cộng. Thay vào đó, hãy dùng format setting string. Thực hiện nó bằng cách đặt các đối số định dạng vào trong chuỗi, giúp bạn linh động cho việc xử lý chuỗi hơn. Cái chuỗi sau đây thì mình sẽ đặt hai cái đối số định dạng vào. Số 1, số 2 thì nó có nghĩa là
Đối số này là đối số thứ mấy. Chữ S á, là dùng để thay thế bằng một chuỗi. Còn nếu mình thay đổi thành chữ D á, thì chuỗi thay thế sẽ bằng là số nguyên. F á, thì là số thực. Việc chia sức trong Kotlin thì cũng rất là dễ dàng. Các bạn chỉ cần gọi getString và truyền các tham số đầu vào như các bạn mong muốn, thì chuỗi sẽ thay đổi theo cách bạn mong muốn nhưng vẫn giữ được cái format. Video của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay thì hãy nhấn nút đăng ký cho kênh của mình. Còn các bạn nào có thắc mắc gì thì hãy comment ở phía dưới hoặc gửi mail cho mình sẽ trả lời tất cả các bạn.